Chào mừng các bạn đến với kênh dạy tiếng Việt, tiếng miền Nam cho người nước ngoài. Today we're gonna learn a very powerful word để. In this lesson, we will learn the four meanings of the word để. First, listen to the conversation. Pay attention to the word để. Em làm gì vậy? Em đang nấu ăn. Ê, anh phụ cho. Giờ anh mới về anh rảnh nè. Anh phụ hả? Thôi anh để em làm cho. Để anh làm cho. Đâu cần gì đâu anh phụ cho. Giờ làm gì? Nói đi. Bây giờ anh biết làm cái gì? Trời ơi, em đừng có coi thường chồng em nha. Anh biết làm luộc trứng nè, luộc rau nè, luộc thịt nè, làm mì gói nè, chiên trứng nè. Nhiều không? Chiên trứng không? Chiên trứng. Chị chiên giùm em 2 cái trứng đi. Trời ơi, sao cho anh làm cái khó như vậy? Giờ chiên trứng phải không? Chiên trứng thì phải kiếm cái chảo. Em, cái chảo đâu vậy? Ủa? Cái chảo ngay trước mặt anh đó. Dạ. Em không để ý. Rồi. Chiên trứng này phải có cái chảo. Muốn chiên thì phải có dầu đúng không? Mình lấy dầu đi. Dầu ở đâu? Dầu ở trong cái tủ này nè, trước mặt anh đó. Anh để đây hả? Ồ. Sao để ngay chỗ mà khó kiếm vậy? Dầu và nước mắm. Nước mắm mình để đâu? Nước mắm em để trong tủ này. Nghe thấy được ha. Rồi. Dầu, nước mắm, chảo. Mình thiếu gì ta? Trứng. Để đâu? Trứng để đâu? Trong tủ lạnh. Ôi, hả? Chiên trứng hoặc quân trứng. Rồi. Xử là xong đi nè. Em. Gì? Trứng gì chín chưa? Chưa, anh để đó 1 phút nữa đi. 1 phút hả? Em. Em nhớ cái đồng hồ của anh á, anh để đâu? Cái đồng hồ của anh hả? Ủa để làm gì? Thì bây giờ anh kêu anh là phải canh đúng 1 phút, anh phải đi lấy cái đồng hồ để đúng 1 phút anh biết anh chín để anh biết nó chín. Rồi thôi. Bây giờ anh ra đó ngồi đi để em làm cho. Sao vậy? Anh làm em nhức đầu quá. Vậy hả? Em. Gì? Cần anh phụ gì nữa không? Thôi, để em. Now listen to the conversation one more time with detailed explanations. Em. Làm gì vậy? Em đang nấu ăn. Ê, anh phụ cho. Giờ anh mới về anh rảnh nè. Anh phụ hả? Thôi anh để em làm cho. Để anh làm cho. Đâu cần gì đâu anh phụ cho. Giờ làm gì? Nói đi. First, to let something happening. For example, để tụi nhỏ ngủ thêm 30 phút. Or when you are haters, you see a happy couple and you may say, để chờ coi tụi bay hạnh phúc được bao lâu. Bây giờ anh biết làm cái gì? Trời ơi, em đừng có coi thường chồng em nha. Anh biết làm luộc trứng nè, luộc rau nè, luộc thịt nè, làm mì gói nè, chiên trứng nè. Nhiều không? Chiên trứng không? Chiên trứng. Chị chiên giùm em 2 cái trứng đi. Trời ơi, sao cho anh làm cái khó như vậy? Giờ chiên trứng phải không? Chiên trứng thì phải kiếm cái chảo. Em. Cái chảo đâu vậy? Ủa? Cái chảo ngay trước mặt anh đó. Dạ. Em không để ý. Rồi. Chiên trứng này phải có cái chảo. Muốn chiên thì phải có dầu đúng không? Mình lấy dầu đi. Dầu ở đâu? Dầu ở trong cái tủ này nè, trước mặt anh đó. Anh để đây hả? Ồ. Sao để ngay chỗ mà khó kiếm vậy? Để means to put something to somewhere. Để cuốn sách trên bàn. Để tiền trong túi áo. Dầu và nước mắm. Nước mắm mình để đâu? Nước mắm em để trong tủ này. Nghe thấy được ha. Rồi. Dầu, nước mắm, chảo. Mình thiếu gì ta?
Trứng. Để đâu? Trứng để đâu? Trong tủ lạnh. Ôi hả? Chiên trứng mà quên trứng. Rồi. Xử là xong đi nè. Em, Gì? trứng gì chín chưa? Chưa, anh để đó 1 phút nữa đi. 1 phút hả? Ừ. Em, Ừ? em nhớ cái đồng hồ của anh á, anh để đâu? Cái đồng hồ của anh hả? Ủa để làm gì? Thì bây giờ anh kêu anh là phải canh đúng 1 phút, anh phải đi lấy cái đồng hồ để đúng 1 phút anh biết anh chín để anh biết nó chín. And the last meaning means in order to, which is also very common. Tôi lên kênh SVFF để học tiếng Việt. Tôi học tiếng Việt để đi du lịch. Rồi thôi. Bây giờ anh ra đó ngồi đi để em làm cho. Sao vậy? Anh làm em nhức đầu quá. Vậy hả? Ừ. Em Gì? cần anh phụ gì nữa không? Thôi, để em. So those are the 4 meanings of the word day. To have a Skype lesson with us, check on the description. To have a self-study online courses, also check on the description. And to watch more videos in the future, click on the subscribe button, turn on the notification so you won't miss any future videos. And finally, cảm ơn. Tạm biệt. Dạ. Hẹn gặp lại. Hẹn gặp lại.